Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Theo đuổi nam thần trường học. Chị tôi bảo tôi đi quấy rối tình địch của chị ấy. Cậu chỉ cần ngọt ngào với người ta một chút. Giữ chân anh ta 1 tháng là được rồi. Tôi gật đầu in dấu được thôi. Tôi có thể rất biết nịnh. 1 tháng sau, tôi và chị tôi đều có tương lai rạng rỡ. Chị ấy trở thành bạn gái của nam thần. Còn tôi thành người theo đuôi. 9 giờ tối, chị tôi lại phát điên qua điện thoại. Tức chết tôi rồi. Hôm nay tôi hẹn Cố Hữu Ngôn ăn cơm. Muốn tỏ tình với anh ấy. Ai ngờ tên khốn kia lại phá đám. Hắn mặt dày làm lợn của tôi. Còn cứ bám lấy Cố Hữu Ngôn nói chuyện về cuộc thi tranh biện. Tôi chẳng chen vào được câu nào. Ở trường bị hắn giành mất thì thôi đi. Tôi đã dẫn Cố Hữu Ngôn tới nhà hàng Hồ Tâm rồi. Vậy mà hắn vẫn tìm tới được. Đây là lần thứ 4 chị tôi tỏ tình thất bại. Nhà hàng Hồ Tâm cách đại học cưỡi ngựa nửa giờ lái xe. Chạy xa vậy mà vẫn bị tình địch đuổi kịp. Bảo sao chị tôi sụp đổ. Tôi thở dài thườn thượt chị này. Hay là chị bỏ cuộc đi. Không phải em muốn dội gáo nước lạnh. Mà là tình địch của anh ta An Thế Dư quá chói sáng. Đến em là đứa chẳng quan tâm tin đồn cũng biết An Thế Dư. Là đại hoa khôi của trường. Xuất thân hào môn hàng đầu. Lại còn đẹp đến kinh diễm nhân gian. Quan trọng là người ta còn rất cầu tiến. Thành tựu sớm đã bỏ xa bạn cùng lứa cả con phố. Năm 2 khởi nghiệp. Năm 3 đã được tranh nhau đầu tư. Thành tích trong trường luôn dẫn đầu. Chị em chẳng thiếu gì cả. Chỉ là sau khi vào đại học mải chơi quá thôi. Nghe xong lời em chị tôi càng sụp đổ hơn. Lập tức khóc như siêu tốc bình đun nước rồi. Diệp xong đến em mà cũng thấy chị không bằng anh ta sao? Sao lại bảo em từ bỏ? Em đâu phải không biết em thích Cố Hữu Ngôn đến mức nào. Giọng em áy náy nhỏ lại em sai rồi chị. Vậy em có giúp không? Giúp chứ nhất định giúp. Vừa dứt lời em lập tức nhận ra có gì đó sai sai. Quả nhiên tiếng khóc của chị biến thành reo vui ngay lập tức. Bắt đầu từ mai em phải đi quấy rối An Thế Dư cho chị. Phải khiến tên khốn kia không còn thời gian bám theo. Làm phiền chị với Cố Hữu Ngôn. Em im lặng. Ban đầu em định từ chối. Nhưng không chống nổi chiêu 1 khóc 2 nháo 3 vung tiền của chị. Em chẳng phải đang không có tiền mua đống đá rách đó sao? Chị cho em 1 triệu tệ. Sưu tầm thiên thạch là sở thích ít người chơi mà lại đốt tiền. Gần đây em đang để mắt đến 1 khối thiên thạch. Nhưng lại không có tiền mua. Nên khi giá lên 1,5 triệu tệ. Em chẳng ngần ngại gì lập tức chốt giao dịch với chị. Chỉ 1 tháng thôi. Em phải bám chặt lấy An Thế Dư. Cố gắng đừng để hắn xuất hiện trước mặt chị nữa. Bám thế nào chị giả vờ theo đuổi hắn. Ngày nào cũng tìm hắn đánh liêu bác. Chị dặn dò cậu cứ ngọt ngào với người ta một chút. Giữ chân anh ta 1 tháng là được. Nịnh chút thôi em còn chưa hỏi xong. Đã bị giọng cao của chị cắt ngang. Cố Hữu Ngôn gọi điện cho chị rồi nhanh lên. Cậu nói có làm được không? Được rồi em có thể rất biết nịnh. Vừa dứt lời điện thoại đã bị cúp. Em cầm điện thoại mà cạn lời. Thấy chị em vội vàng gửi 3 tin nhắn xanh lá. 1 tấm danh thiếp tin nhắn xanh. Đây là tin nhắn xanh của chó An. Cậu kết bạn đi muốn làm gì thì làm. Nhưng đừng thật sự theo đuổi được người ta. Tên khốn đó không xứng. Chị tin tưởng em trai quá mức rồi đấy. Em vừa lẩm bẩm vừa mở danh thiếp đó ra. Lập tức kinh ngạc. Sao đã là bạn bè rồi? Mở khung chat ra xem thời gian. Là kết bạn từ nửa năm trước. Đợt đó đúng là dịp lễ hội văn hóa trường đại học của dì em. Em có kết bạn với rất nhiều người. Nhưng An Thế Dư em hoàn toàn không có ấn tượng. Nhìn kỹ lại còn là đối phương gửi lời mời kết bạn trước. Khung chat mở đầu bằng 1 câu xin chào. Tôi là An Thế Dư. Trên đây là nội dung chào hỏi. Bạn đã thêm. Bây giờ có thể bắt đầu trò chuyện rồi. Cách 10 phút lại có 1 tin nhắn lặp lại xin chào. Tôi là An Thế Dư. Hóa ra lúc đó cậu ta còn từng nhắn tin cho tôi. Tôi nghĩ một lúc rồi mở khung nhập. Cách nửa năm. Tôi trả lời 1 câu xin chào. Nữ thần của tôi An Thế Dư vẫn chưa hồi âm. Đã sớm nghe danh cậu ấy là đóa hoa cao ngạo của học viện quản trị. Đám con trai muốn kết bạn với cậu ấy qua tin nhắn xanh còn khó. Nên tôi cũng không ngạc nhiên. Tôi dứt khoát tắt tin nhắn xanh. Chăm chú nghiên cứu hướng dẫn làm theo đuôi rồi ngủ luôn. Không ngờ sáng hôm sau. Tin nhắn xanh lại có mấy tin chưa đọc từ An Thế Dư. Nửa đêm 12 giờ. An Thế Dư trả lời 1 dấu chấm hỏi. 12 rưỡi. An Thế Dư hỏi tiếp gửi nhầm à. 2 giờ sáng thua chơi mạo hiểm. Cậu là Diệp xong phải không? Tin cuối là gửi lúc 5 giờ sáng. Không sao cả tôi có thể đợi cậu trả lời tôi. Không hiểu vì sao. Chỉ 1 câu nói ấy lại toát lên chút gì đó nhỏ bé. Và có phần đáng thương. Tôi sững sờ. Không kịp nghĩ xem phản ứng của An Thế Dư có gì sai sai. Đã vội vàng gửi đi 1 tin học tỷ. Là em đây đã quyết định liếm rồi.
Tất nhiên em phải nắm lấy mọi cơ hội để liếm. Tôi lập tức nhập vai, bắt đầu gõ chữ như múa đàn tỳ bà. Thật ra em đã ngưỡng mộ học tỷ từ lâu. Đêm qua mới phát hiện, hóa ra mình đã có tin nhắn xanh của học tỷ từ sớm. Không kiềm chế được nên nói ra lời trong lòng là em đường đột rồi. Học tỷ là một tiền bối rất xuất sắc. Gần đây em đang hơi mông lung về định hướng tương lai. Có rất nhiều điều muốn thỉnh giáo học tỷ. Không biết có thể không? Đây chính là cái cớ tôi chuẩn bị sẵn để bắt đầu kế hoạch quấy rối An Thế Dư. Tôi tiếp tục gõ trong khung nhập. Dù chúng ta khác chuyên ngành câu còn chưa gõ xong. Khung trò chuyện đột ngột hiện tin nhắn mới. An Thế Dư gửi liền 3 tin có thể. Đến đi, tôi đang ở dưới ký túc xá cậu. Diễn biến của sự việc vượt quá dự đoán của tôi. Tôi chỉ định đóng vai người theo đuổi online, quấy rối An Thế Dư qua mạng, hoàn thành nhiệm vụ trong 1 tháng rồi rút lui. Nào ngờ lại phải gặp mặt thật sự. Tôi lật đật chạy xuống lầu, thấy An Thế Dư đang đợi bên đường. Toàn thân tôi vẫn bất giác khựng lại. Học tỷ. An Thế Dư nâng cằm bước ra khỏi bóng cây, lộ rõ toàn bộ khuôn mặt. Không thể không nói, gương mặt này khiến người ta rất muốn liếm. Tôi nuốt nước bọt. Học tỷ, sao chị lại đến đây? Bạn cùng phòng đang tập thể dục buổi sáng bên sân thể thao. Tôi giúp mang nước. An Thế Dư nói giọng thản nhiên. Vừa hay thấy cậu bảo có chuyện muốn hỏi tôi, nên tôi đến đây, vấn đề của em không gấp. Tôi vừa định tìm cớ đuổi người đi. Ánh mắt bất chợt rơi xuống phía sau An Thế Dư. Người đang mặc váy hoa xách túi đồ, lảo đảo đi về hướng ký túc xá phía nam. Chẳng phải là chị tôi sao? Đúng rồi, chị tôi sáng nào cũng mang đồ ăn sáng cho Cố Hữu Ngôn. Tôi giật nảy mình, vô thức nắm lấy tay An Thế Dư. Học tỷ, vấn đề của em rất gấp. Chúng ta vừa ăn sáng vừa nói chuyện đi. An Thế Dư cúi đầu nhìn cổ tay mình. Ngẫm một lát được thôi. Tôi vội kéo người đi, hoàn toàn không để ý đến sự gượng gạo của An Thế Dư. Chờ vòng qua sân thể thao vào nhà ăn, tôi lập tức ân cần: học tỷ, chị ngồi đi, em đi gọi món. Tôi một hơi gọi liền mấy món. Vừa quay lại chỗ ngồi, tầm mắt lướt qua cửa nhà ăn, lại thấy chị tôi và nam thần của chị Cố Hữu Ngôn. Vừa nói vừa cười bước vào. Cứu mạng chị tôi mới là kẻ bám dai ấy chứ. Theo như chị tôi nói, từ nửa năm trước, An Thế Dư vì muốn theo đuổi Cố Hữu Ngôn, đã luôn đi theo sau tình địch là anh ấy. Có lúc tình cờ chạm mặt, An Thế Dư còn giả vờ tình cờ gặp nhau trong thành phố. Vì thế mà chị tôi mắng cậu ta là giả tạo. Giờ tôi cũng thấy An Thế Dư thật oan. 15 phút mà gặp tận 2 lần. Tôi vừa than thầm trong lòng, chị tôi vừa lúng túng nhìn An Thế Dư. Học tỷ, chúng ta có thể đổi nhà ăn khác không? An Thế Dư chỉnh lại tư thế, không hỏi gì, liền ngoan ngoãn đứng dậy đi theo tôi ra ngoài. Trên đường tôi nhắn cho chị, bảo chị cầm đồ ăn đi chỗ khác. Rất nhanh tôi nhận được tin trả lời. Bị lừa rồi. Hôm nay tôi nghe nói trong trường, hình như có ai đó vừa mua được mảnh thiên thạch sao hỏa. Chờ tôi hỏi rõ sẽ lấy về cho cậu mảnh thiên thạch sao hỏa. Tôi tắt điện thoại, lập tức trở nên chủ động. Học tỷ, chị thường xuyên ra sân thể dục sáng đưa nước cho bạn cùng phòng à? An Thế Dư nhìn tôi, không tự nhiên. Thỉnh thoảng thôi, mệt lắm. Sau này để tôi mang giúp cho, ít ra cũng tránh được việc gặp chị tôi với Cố Hữu Ngôn. Thấy vậy vẫn chưa chắc ăn, tôi lại bổ sung một câu. Vấn đề em muốn hỏi cũng khá nhiều, coi như đáp lễ. Sau này em đến đưa bữa sáng cho học tỷ mỗi ngày nhé. Chặn luôn ở ký túc xá nữa là tuyệt chiêu trừ hậu họa. Tôi tính toán trong bụng, hoàn toàn không để ý đến nét mặt phức tạp của An Thế Dư. Cậu ta trầm mặc một lúc, đột nhiên nói: Diệp Song, cậu không cần phải như vậy. Tôi khó hiểu nhìn sang. Đối diện là đôi mắt đen sâu thẳm của An Thế Dư. Có phải cậu muốn thứ gì không? Cậu muốn gì cứ nói thẳng với tôi. Tim tôi bỗng hụt một nhịp. An Thế Dư, chẳng lẽ phát hiện tôi đang cản trở chuyện tình cảm của cậu ta? Tôi chột dạ, vội rơi mắt rồi đùa cho qua. Vậy nếu em muốn theo đuổi chị thì cũng nói luôn được chứ? An Thế Dư lập tức đỏ vành tai, cúi đầu giả vờ quan sát, nhẹ nhàng đáp một câu: cậu không cần theo đuổi tôi. Tôi không nghe rõ gì. An Thế Dư khẽ mấp máy môi đáp lại: không có gì. Tôi cũng chẳng để tâm, dẫn cậu ta đến nhà ăn mới. Suốt bữa tôi vừa mua đồ vừa rót nước, chẳng khác nào con chó chạy vặt. Lấy cớ hỏi chuyện, tôi còn moi được thời khóa biểu của An Thế Dư. Từ đó vạn sự đã đủ, chính thức khai điền. An Thế Dư muốn đến thư viện, tôi gọi người giữ chỗ từ trước. An Thế Dư muốn ra khỏi trường, tôi gọi xe sẵn. Tôi thuê người chạy việc, mỗi ngày đưa nước và đồ ăn cho bạn cùng phòng của An Thế Dư. Còn mình thì ngày nào cũng chạy đến ký túc xá nữ dưới lầu đưa bữa sáng. Chưa đưa được mấy ngày, ánh mắt bạn cùng phòng của An Thế Dư nhìn tôi càng lúc càng mờ ám.
Có lúc gặp nhau dưới lầu, bọn họ liền bắt đầu chọc ghẹo. Chà chà chà, ai là người lúc trước nhất quyết bắt chúng tôi đi thể dục sáng nhỉ? Ai hứa sẽ mang nước cho chúng tôi nhỉ? Ai giờ lại muốn rút cầu ván nhỉ? Thanh Tuyết tỷ, chị nói gì đi chứ? Thanh Tuyết tỷ, tôi bị mấy giọng điệu kỳ quặc đó chọc cười. Liền thấy An Thế Dư mặt lạnh bước nhanh đến. Cậu ta kéo tôi đi, như thể bị tiếng gọi Thanh Tuyết tỷ phía sau truy sát. Tai đỏ tới mức sắp chảy máu. Thoát khỏi được đám người kia, cậu ta dừng lại thở dài, nói một câu Diệp xong. Cậu đừng đưa nữa. Nếu cậu muốn ăn sáng với tôi thì tôi tới tìm cậu là được. Tất nhiên tôi từ chối. Vẫn tiếp tục đều đặn đến tìm cậu ta như thường. Ban đầu để che giấu, tôi còn đặc biệt học thuộc một ít vấn đề. Về xong bằng hay thi nghiên cứu sinh để hỏi An Thế Dư. Sau đó vô tình phát hiện cậu ta cũng thích thiên văn. Câu chuyện giữa chúng tôi dần dần lệch hướng. Tôi học văn, An Thế Dư là dân tự nhiên. Thế nhưng những cuộc trò chuyện của chúng tôi lại rất đồng điệu. Tôi bắt đầu chia sẻ với cậu ta những tác phẩm văn học yêu thích. Cậu ta cũng sẽ giới thiệu cho tôi những bộ phim mới phát hiện. Chúng tôi tự nhiên mà trở nên thân thiết hơn. Một buổi sáng nọ, tôi theo thói quen đi đến dưới lầu ký túc xá của An Thế Dư. Mới nhớ ra tối qua cậu ấy có việc không về trường. Tôi cầm bữa sáng định quay về, thì trời đột ngột đổ mưa. Tôi sững người một lúc. Thấy mưa không lớn, tôi dứt khoát đội mưa quay về. Vừa về đến ký túc xá dọn dẹp xong, đã nhận được tin nhắn của chị tôi Diệp xong. Chị nghe nói, gần đây có một tên con trai ngày nào cũng đưa bữa sáng cho chó An. Nghe nói tên đó ngọt ngào lắm. Ngày nào cũng xoay quanh chó An, để đợi chó An. Còn đội mưa đứng dưới ký túc xá nữ cả buổi sáng. Cạn lời thật sự. An Thế Dư cái loại khốn đó mà cũng có người theo đuổi. Diệp xong em tuyệt đối đừng học theo mấy thằng con trai như vậy. Chị bảo em bám người chỉ là nhắn vài tin quấy rối thôi. Tôi im lặng. Liệu có khả năng cái tên người theo đuổi đó chính là tôi không? Tin nhắn của tôi còn chưa kịp gửi đi, chị tôi đã sốt ruột gọi điện tới em làm gì vậy? Gửi cho em bao nhiêu tin mà không trả lời câu nào. Tôi hừ hừ 2 tiếng. Vừa định nói mình chính là tên người theo đuổi đó, lại bị ngắt lời thôi bỏ đi mấy cái đó không quan trọng. Chị nói cho em chuyện chính. Gần đây em có nói chuyện được với chó An không? Nếu nói chuyện được thì giúp chị thăm dò một chút. Xem cuối tuần này hắn có sắp xếp gì không? Tôi bị chuyển hướng sự chú ý làm gì cơ? Chị chuẩn bị tỏ tình với Cố Hữu Ngôn vào tối thứ Bảy này. Từ sau khi tình địch An Thế Dư xuất hiện nửa năm trước, chị tôi đã rất có cảm giác nguy cơ. Tháng nào cũng chuẩn bị kế hoạch tỏ tình. Chị à, đây là lần thứ 5 rồi, tôi cũng quen rồi. Lần này chị định tỏ tình ở đâu nữa đây? Chị tôi lập tức kiêu ngạo, đắc ý nói vẫn là nhà hàng Hồ Tâm. Chị không tin lần này bao chọn phòng riêng mà chó An vẫn xông vào được. Tôi thắc mắc vậy còn bảo em đi thăm dò làm gì? Chị tôi bực bội áy ra Diệp xong à. Em không biết An Thế Dư hắn thật sự rất tà môn. 4 lần rồi, lần nào chị cũng hẹn Cố Hữu Ngôn ra ngoài trường. Lần nào cũng bị hắn đuổi tới nơi. Có lần chị hẹn Cố Hữu Ngôn đi công viên giải trí, còn có thể đụng hắn trong nhà ma. Còn đáng sợ hơn cả ma. Chị tôi vừa sụp đổ vừa tủi thân. Chị sắp bị PTSD rồi. Giờ nghĩ đến tỏ tình là đầu toàn hiện lên hình An Thế Dư. Nghe mà tôi cũng thấy xót thay cho chị. Tôi do dự một lúc, cuối cùng vẫn đồng ý rồi, em sẽ giúp chị hỏi thử. Cúp máy xong, tôi liền gửi tin cho An Thế Dư hỏi học tỷ. Cuối tuần này chị có kế hoạch gì không? Gửi xong tôi đi học. Tôi mới thấy tin trả lời của cậu ấy. Lớp có buổi tụ tập. Sao vậy, tôi giả vờ tò mò hỏi tiếp. Các chị định đi đâu tụ tập vậy? An Thế Dư trả lời ngay tối thứ Bảy ở nhà hàng Hồ Tâm. Thật sự quá trùng hợp rồi. Tôi kinh ngạc đến nín lặng. Lại có chút bực bội khó nói thành lời. An Thế Dư chọn nơi này để tụ tập, có phải cũng vì Cố Hữu Ngôn không? Những lời chị tôi từng nói cứ lặp đi lặp lại trong đầu. An Thế Dư kiên trì theo đuổi Cố Hữu Ngôn đến mức nào? Quãng thời gian này tôi và An Thế Dư ở cạnh quá tự nhiên. Cậu ta cũng chưa từng lộ ra bất kỳ dấu hiệu nào là thích Cố Hữu Ngôn. Đến mức giờ phút này tôi mới giật mình nhận ra. Thì ra An Thế Dư đã có người trong lòng. Ngực tôi nặng trĩu. Vừa định đặt điện thoại xuống, thì thấy tin nhắn mới từ An Thế Dư, cậu có muốn đến không? Tôi khựng lại, tôi đi dự tụ tập lớp của các chị á. Không phải là buổi tụ tập chính thức gì đâu. Chỉ là mấy người năm tư sắp hết học. Trước khi rời trường thì ăn một bữa cùng nhau. Mọi người đều sẽ gọi thêm bạn thân đi cùng. Nhưng sợ tôi từ chối, An Thế Dư nhắn liền một tràng. Những dịp như vậy nếu đi một mình rất dễ bị để ý. Trước đây tôi hay bị ép uống rượu. Tôi cũng khá sợ. Nếu cậu đến thì có thể giúp tôi cản bớt. Có gì đó không đúng lắm. Tôi thắc mắc em cũng không ngăn được mấy người đó mà. An Thế Dư,
Cậu có thể ngăn tôi. Tim tôi chợt lỡ một nhịp. Nhìn dòng chữ ấy, không thể kìm được cảm giác mập mờ lạ lẫm trỗi dậy. Tôi cứ tưởng An Thế Dư sẽ lập tức giải thích sự hiểu lầm. Nhưng cậu ta chỉ hỏi lại, cậu đến không? Tôi đè lên trái tim không chịu nghe lời. Trong cơn bốc đồng hỏi ngược lại. Sao lại chọn chỗ đó để tụ tập? Cả lớp bỏ phiếu chọn. Tôi không tham gia. Vậy thì chỉ là trùng hợp thôi sao? Đúng lúc tôi còn đang do dự. An Thế Dư nhắn lại, cậu không thích chỗ đó à? Lần trước cậu cũng không đến. Không phải không thích. Nhắn xong tôi mới để ý đến nửa câu sau của cậu ấy lần trước. Tháng trước Tô Thanh Tuyết nói sẽ cùng cậu tới nhà hàng Hồ Tâm ăn Tết trùng dương. Nhưng cậu lại không đến. Tô Thanh Tuyết chẳng phải là chị tôi sao? Khoan đã, tháng trước. Tết trùng dương chẳng phải là hôm chị tôi thất bại lần thứ tư khi tỏ tình với Cố Hữu Ngôn sao? Không đúng. Cậu ta từng nói sẽ cùng tôi đón Tết trùng dương lúc nào chứ? Tôi còn đang đầy dấu hỏi trong đầu. An Thế Dư lại nhắn một câu chí mạng, Diệp Song, tôi muốn cậu đến. Chỉ vì câu nói cuối cùng đó của An Thế Dư, toàn bộ tôi như chìm vào cơn mộng mị, đến mức quên mất việc chất vấn chị tôi. Mãi đến sáng hôm sau vẫn còn ngẩn ngơ. Tôi lơ mơ đi đưa bữa sáng cho An Thế Dư. Càng đến gần ký túc xá nữ, thi thoảng lại có người liếc nhìn tôi. Tôi suốt dọc đường đều thấy khó hiểu. Cho đến khi nghe được cuộc đối thoại giữa hai người đi ngang qua. Chính là cô ta à? Vì đợi An Thế Dư mà dầm mưa cả sáng luôn ấy. Đẹp trai vậy mà lại đi làm người theo đuổi. Tuy ban đầu đúng là tôi muốn liếm An Thế Dư thật, nhưng tình hình hiện tại đã quá vượt ngoài dự tính. Với tư cách người trong cuộc, tôi rất chắc chắn. Sáng hôm qua, mình chỉ đứng dưới ký túc xá nữ chưa tới 2 phút. Vậy tin đồn rốt cuộc bắt đầu từ đâu chứ? Diệp Song tôi hoàn hồn lại. Từ xa đã thấy An Thế Dư chạy từ phía ký túc xá nữ về phía tôi. Cậu ta chạy đến trước mặt tôi. Còn chưa kịp thở, đã vội vàng nói, tôi tối qua về trường rất muộn. Mới vừa nghe bạn cùng phòng nói, cậu đến tìm tôi sáng hôm qua. Cậu bị dầm mưa rồi có bị cảm không? Xin lỗi. An Thế Dư hạ mắt xuống đầy lúng túng. Rất nhanh sau đó lại ngẩng lên nhìn tôi. Rất nghiêm túc nói, Diệp Song, cậu đừng đưa bữa sáng cho tôi nữa. Tôi sững người. An Thế Dư lấy từ túi ra một món đồ được bọc cẩn thận. Đưa cho tôi. Tôi biết cậu muốn cái gì. Tôi đưa cho cậu rồi. Cậu không cần vì thứ đó mà chịu thiệt thòi nữa. Tôi cúi đầu nhìn xuống. Không kìm được thốt lên kinh ngạc, thiên thạch sao hỏa. Lại còn là viên Black Beauty trong loại NWV 7034. Những hạt kết tinh bên trong có lịch sử 4,4 tỷ năm. Là một trong những quý cô sao hỏa cổ xưa nhất được phát hiện. Chỉ riêng mảnh nhỏ trong tay An Thế Dư này, giá trị đã gần chục triệu tệ rồi. Nhưng thứ khiến nó quý giá nhất chính là cả thế giới chỉ có vài trăm gram. Mỗi gram đều là sự lãng mạn cấp vũ trụ. Dù có tiền cũng chưa chắc mua được. Tôi không tin nổi, cho tôi thật sao? An Thế Dư khẽ gật đầu. Như thể chỉ đang đưa món quà rất bình thường. Tặng cậu đấy. Ngừng một chút. Giọng cậu ấy bỗng trở nên trầm thấp. Ngay từ đầu cậu đến tìm tôi là vì thứ này đúng không? Tôi giật mình. Theo phản xạ phủ nhận không phải. Trong đầu bỗng lóe lên tia sáng. Ngày đầu tiên tôi quyết định dây dưa với An Thế Dư, khi tôi đề nghị đưa bữa sáng cho cậu ấy đã hỏi tôi có phải cậu muốn cái gì không. Sáng hôm đó, chị tôi vừa bảo với tôi là có người trong trường có thiên thạch sao hỏa. Tôi nghẹn lời, cứng họng, muốn khóc cũng không ra nước mắt. Tôi tìm đến An Thế Dư. Mục đích ban đầu thật sự không nói nên lời. Tôi chỉ có thể lý nhí phủ nhận. Không phải vì cái đó mới tìm cậu. An Thế Dư khẽ cười một cái. Cậu ấy nói, nhưng tôi lấy được nó chính là để tặng cho cậu. Tôi cầm Black Beauty trong tay suốt cả ngày. Trong đầu cứ phát lại khoảnh khắc An Thế Dư buổi sáng chia tay tôi. Cậu ấy ép mẫu vật vào tay tôi. Đôi mắt đen nhánh còn sâu hơn cả thiên thạch. Đừng đưa bữa sáng cho tôi nữa. Giọng cậu ấy lại đầy kiên định. Về sau tôi sẽ là người tìm cậu. Tôi gào thét trong đầu, đập đầu xuống giường thật mạnh. Vậy ra cảm giác mập mờ không phải là ảo giác của tôi đúng không? Giữa người lớn với nhau, ranh giới luôn rất rõ ràng. Sự tiếp cận và thiện cảm của người mù thật ra rất dễ cảm nhận được. Tất nhiên trừ loại ngốc như chị tôi. Nghĩ đến chị tôi mới nhớ ra phải báo cho chị. An Thế Dư sẽ đến nhà hàng Hồ Tâm vào thứ Bảy này. Hắn bị điên à? Chị tôi lập tức phát rồ. Phát điên như nhà sập. Lần này chị giữ bí mật kỹ như thế. Ngay cả Cố Hữu Ngôn còn chưa nói địa điểm hẹn. Hắn rốt cuộc biết từ đâu? Hắn là thứ kỳ lạ gì vậy? Bị hắn bám lấy rồi. Diệp Song, chị xong đời rồi, chị không còn trong sạch nữa. Chị không thể kết hôn với Cố Hữu Ngôn nữa. Hu hu. Tôi đau đầu xoa xoa lông mày.
Tụ tập lớp người ta liên quan gì đến chị? Sao chị không hỏi sớm? Chị tôi gọi điện luôn. Tôi ho khẽ một tiếng, chột dạ. Vậy em biết họ đặt phòng nào không? Tôi nói một cái phòng riêng. Hình như không cùng tầng với chị tôi. Diệp xong em hiểu rõ vậy sao? Bởi vì em cũng sẽ đến mà. Tôi lười dài dòng. Hỏi thẳng vấn đề mấu chốt. Chị có từng nói với ai là sẽ cùng em đến nhà hàng Hồ Tâm ăn Tết trùng dương không? Mơ đi, ai thèm cùng em ăn cái gì chứ? À, em nói tháng trước à? Chị tôi thay đổi giọng điệu. Một cách đầy hiển nhiên. Tháng trước không phải chị định tỏ tình với Cố Hữu Ngôn sao? Sợ lại bị chó An tìm tới. Nên mới nói với người khác là sẽ cùng em đi ăn Tết trùng dương. Nói đến chuyện này, lại tức thêm chuyện của An Thế Dư. Tên khốn đó sao luôn đoán được hành tung của chị? Có manh mối gì dần hiện ra? Tim tôi bỗng nặng nề đập mạnh. Tôi háo hức hỏi tiếp. Chị nói là cùng em đến nhà hàng Hồ Tâm. Chị còn cố ý nói to mấy câu ở ký túc xá nữ. Cả khoa nữ sinh đều biết. Chị tôi giận dữ bất bình. Chị biết chó An sẽ bám theo Cố Hữu Ngôn. Tất nhiên phải đề phòng. Nên mỗi lần ra ngoài với Cố Hữu Ngôn, chị đều nói là đi chơi với em. Còn cố ý để lời đồn truyền tới tai hắn. Chị chỉ không hiểu. Sao lần nào cũng không lừa được An Thế Dư? Trái tim kích động như muốn nhảy khỏi lồng ngực. Chị à, chị nghĩ kỹ lại đi. Tôi run giọng nhẹ nhàng gợi ý. Có thể An Thế Dư thật sự bị chị lừa. Nhưng người cậu ta bám theo không phải Cố Hữu Ngôn. Người cậu ta thích có lẽ là em. Chị im lặng rất lâu. Nghe em nói vậy chị lại nhớ ra. Chó An và Cố Hữu Ngôn đã quen nhau từ năm nhất. Sao cậu ta không theo đuổi sớm, mà cứ phải bắt đầu bám theo từ nửa năm trước? Vừa nói xong, chị tôi như bị giật điện. Lập tức cúp máy. Tôi chẳng thèm quan tâm. Toàn tâm chìm trong niềm vui khi phát hiện ra bảo vật. Tôi mở khung chat với An Thế Dư. Cố tình nhắn một câu, học tỷ. Thiên thạch này em không thể nhận. Thứ bảy em trả lại cho chị nhé. An Thế Dư trả lời ngay, sao thế? Tôi đè nén khóe miệng sắp nhếch lên, thả nhẹ mồi câu. Quá đắt giá rồi. Hơn nữa giữa nam nữ, em chỉ nhận quà của bạn gái thôi. Tin nhắn vừa gửi đi, tim tôi đập thình thịch. Tôi đoán An Thế Dư sẽ trả lời thế nào. Nhưng sau 3 phút trống rỗng, câu trả lời lại hoàn toàn nằm ngoài dự đoán. Diệp xong. Cậu muốn tôi trả lời thế nào? Dường như bất lực và nhỏ bé. Nhưng thật ra lại là cách khéo léo đẩy câu hỏi ngược lại cho tôi. Không phải cậu ta rất giỏi chơi bóng bàn sao? Sao giờ lại đến kéo co với tôi thế này? Tôi lẩm bẩm trong lòng, nhưng khóe miệng ngày càng cong. Cậu muốn trả lời sao thì trả lời. Lần này An Thế Dư lại trả lời ngay. Cậu ấy nói, tôi muốn cậu nhận lấy món quà của tôi. Khóe miệng tôi hoàn toàn nở rộ. Không ngờ An Thế Dư lại gửi thêm một câu nữa. Điều tôi muốn. Không chỉ có vậy. Còn rất nhiều. Cậu có muốn nghe không? Thế trận đảo ngược trong tích tắc. Tôi như mất hồn bước vào bẫy của cậu ấy. Cậu nói đi, tôi sẽ nghe. An Thế Dư thả ra miếng mồi của mình. Nhưng tôi chỉ nói những điều đó cho bạn trai tôi nghe thôi. Lập tức phản đòn. Tôi ôm điện thoại cười ngây ngô không thành tiếng. Trong lòng đầy ắp niềm vui khi gặp được kỳ phùng địch thủ. Phải học theo cậu ấy, hỏi ngược lại mới được. Tất nhiên là không, lần này đến lượt tôi chủ động ra đòn. Tôi lặp lại một lần nữa, cậu nói đi, tôi sẽ nghe. Chờ một lúc, An Thế Dư gửi một đoạn ghi âm, Diệp xong. 2 hôm nay tôi không có ở trường. Phải đến thứ 7 mới gặp được cậu. Cậu ấy thở dài bất lực. Giọng điệu trầm thấp. Không giấu nổi sự nuông chiều khó tả. Vì vậy đừng quyến rũ tôi nữa, được không? Qua loa điện thoại. Giọng nói trầm ấm của cậu như mang theo dòng điện. Xuyên thẳng vào tai tôi. Rõ ràng là cậu ấy mới đang quyến rũ tôi đó chứ. Tôi ấn phát lại đoạn ghi âm mấy lần liền. Cảm thấy xung quanh như tràn ngập bong bóng màu hồng. Không khí đang mộng mơ thì bị âm thanh thông báo tin nhắn cắt ngang. Diệp xong, chị nghĩ ra rồi. Chị tôi người đã bị tôi lãng quên từ lâu bỗng nhiên xuất hiện. Mở miệng là nói điều kinh thiên động địa. Nửa năm trước khi chị vừa chuẩn bị tỏ tình với Cố Hữu Ngôn, An Thế Dư bắt đầu bám lấy. Người mà cậu ấy nhắm vào chính là chị. Hơn nữa mấy lần Cố Hữu Ngôn không có ở đó, chị vẫn tình cờ gặp được cậu ta. Cậu ấy đều có vẻ muốn nói rồi lại thôi. Nên người mà An Thế Dư luôn theo đuổi thật ra là chị. An Thế Dư thích chị. Chị tôi lại bắt đầu đảo đi đảo lại, vừa vừa hu hu. Mắt tôi đau nhức vì bị chị làm ồn. Tôi ấn chặn rồi yên tâm đi ngủ. Sáng hôm sau, một nam sinh lạ mặt gõ cửa phòng ký túc của tôi. Diệp xong có ở đây không? Đây là bữa sáng của cô ấy. Tôi nghi hoặc. Nhìn thấy trong hộp giữ nhiệt sang trọng là bánh nguyệt thực hình ngôi sao. Liền hiểu ngay. Mở điện thoại ra xem. Quả nhiên có tin nhắn của An Thế Dư.
Nếu nguội rồi thì nhớ hâm nóng rồi ăn nhé. Nhà hàng Nguyệt này nổi tiếng lắm, nhưng không nhận đơn mang về. Chỉ có thể xếp hàng tại chỗ. Không hiểu An Thế Dư làm thế nào. Đúng giờ như vậy. Tôi thấy ấm lòng. Gửi một sticker mèo cúi đầu ăn cơm. Cảm ơn học tỷ đã ban đồ ăn. An Thế Dư liền gửi lại một sticker mèo xoa đầu. Ngoan, tưởng tượng đến cảnh cậu ấy dùng gương mặt lạnh lùng đó. Mà gửi hai tin này. Tôi bất giác bị đốn tim. Cứ như vậy, tôi và An Thế Dư nhắn tin qua lại lúc có lúc không. Chớp mắt đã tới tối thứ Bảy. An Thế Dư lái xe đến đón tôi đi nhà hàng Hồ Tâm. Rõ ràng chỉ mới 2 ngày. Nhưng không hiểu sao khi gặp lại An Thế Dư, tôi cứ thấy ánh mắt mình không biết nhìn đi đâu. Đặc biệt là cậu ấy như vừa từ sự kiện trang trọng nào đó về. Khí chất trưởng thành hòa cùng chút nữ tính mãnh liệt, khiến tôi bối rối. Nhiệt độ này được chưa? An Thế Dư không nhận ra gì. Điều chỉnh điều hòa trong xe, nhưng đầu hỏi tôi. Vẫn có vẻ lạnh lùng. Tôi ậm ừ đáp, cũng ổn. An Thế Dư nhìn chằm chằm tôi, không rời mắt. Tôi nghi hoặc nhìn lại. Ánh mắt cậu ấy từ từ rơi lên má tôi. Khẽ cười một tiếng, nhưng mặt cậu lại đỏ kìa. Cho đến khi bước vào phòng riêng, tôi vẫn còn nghi ngờ mặt mình vẫn chưa bớt nóng. Ê, không phải em là học đệ đàn cổ trong lễ hội văn hóa lần trước sao? Tôi vừa ngồi xuống, một cô gái ngồi cách một ghế bên cạnh liền mở lời. Chính là em đấy. Trên sân khấu của bố em dựng màn nước. Lúc đó chị còn kết bạn với em qua tin nhắn xanh nữa cơ. Nửa năm trước trong lễ hội văn hóa trường, khoa ngữ văn phụ trách tiết mục. Giáo viên trong khoa nhất định bắt tôi lộ mặt. Cuối cùng không còn cách nào. Tôi đành đệm đàn cổ cho một bạn học múa cổ điển. Chơi một bản nhạc đàn cổ. Ban đầu tôi chỉ là một nhân vật mờ nhạt. Không ngờ đến tiết mục giao lưu, lãnh đạo khoa lại chỉ đích danh tôi. Nền văn hóa truyền thống phải nhờ vào lớp trẻ như các em. Cậu học sinh vừa đàn cổ kia, tố chất văn học thật sự rất cao. Mới năm nhất đã đoạt giải văn học. Diệp xong, em lên đây. Thế là tôi bị lôi lên sân khấu. Cười gượng suốt 5 phút. Lộ mặt hoàn toàn. Lúc tan tiệc liền có một nhóm người vây quanh. Lấy danh nghĩa thảo luận văn học để xin kết bạn tin nhắn xanh. Tôi ai đến cũng không từ chối. Nhưng sau khi kết bạn xong, ngoài mấy người hỏi thẳng câu. Còn lại tôi không xem cũng không trả lời. Nói ra mới nhớ. An Thế Dư hình như cũng kết bạn vào lúc đó. Tôi nghĩ vậy. Vừa đáp lời cô gái kia, vừa lén nhìn sang An Thế Dư. Cô ấy mặt không biểu cảm. Từ phía tay trái của tôi chuyển sang tay phải. Ngồi vào giữa tôi và cô gái kia. Tầm nhìn bị chặn lại. Tôi khựng một chút rồi bật cười. Tôi ghé sát hỏi cô ấy. Chị cũng quen em từ khi đó à? An Thế Dư liếc nhìn tôi một cái. Không hẳn vậy. Tôi bất ngờ. Còn chưa kịp hỏi tiếp, cô gái bên cạnh mới phản ứng kịp. Đập một phát vào vai An Thế Dư. Hai người đến cùng nhau hả? Ie, đúng là cậu đấy học thần. Không ngờ cậu còn giấu chuyện này kỹ như thế. An Thế Dư không đáp lại. Một bạn cùng phòng của cậu ấy cười trêu một câu. Có người bề ngoài đứng đắn, thực ra lại lén lút ngọ nguậy phía sau. Trên bàn lập tức vang lên tiếng cười ồ ào. Trong những dịp như thế này, dù là cùng đi hay đi hộ tống người khác, thật ra đều là sự ngầm thừa nhận. Tôi nghiêng đầu nhìn An Thế Dư cười theo. An Thế Dư, mặt chị cũng đỏ rồi. May mà mọi người đều biết điều. Trêu vài câu rồi liền đổi chủ đề. Người dần dần đến đủ. An Thế Dư dẫn người ra ngoài, lấy bánh kem và món tráng miệng đã đặt sẵn. Tôi đang mải chơi điện thoại, không chú ý đến ánh mắt không mấy thân thiện. Ngẩng đầu lên thấy một nam sinh đang nhìn chằm chằm tôi. Chạm phải ánh mắt tôi, cậu ta không tránh né mà hỏi luôn. Cậu là bạn trai của An Thế Dư à? Giọng điệu như chất vấn. Tôi lập tức hiểu ngay. Lạnh nhạt đáp lại, không phải. Không phải bạn trai, mà cũng theo tới đây. Nam sinh kia nhếch mép, vẻ mặt đầy khinh thường và giễu cợt. Tôi thấy buồn cười, không nhịn được khẽ cười một cái. Cười xong cũng mặc kệ cậu ta, cúi đầu chơi điện thoại tiếp. Bàn bên cạnh có cô gái qua rót rượu. Đúng lúc đi tới chỗ An Thế Dư. Nhớ lại An Thế Dư từng nói thường bị ép uống rượu. Tôi giơ tay chắn lại, cô ấy không uống rượu. Nam sinh đối diện lại xen vào, cậu là ai? Quản cái gì mà quản lắm thế? An Thế Dư, mỗi lần đi chơi với bọn này đều uống rượu cả đấy. Tôi liếc mắt nhìn về phía cửa phòng riêng. Hỏi thẳng An Thế Dư, chị muốn uống không? An Thế Dư đặt bánh ngọt lên bàn. Rồi mới bước lại gần, hôm nay không uống. Tôi một tiếng, lại hỏi, có phải em quá xen vào rồi không? An Thế Dư ngồi xuống, cười nhẹ bất đắc dĩ. Cậu là người có thể xen vào chuyện của tôi mà. Muốn quản thế nào cũng được. Tôi lườm cậu ấy một cái, khẽ cong môi không nói gì thêm.
Cô gái cầm rượu cười phá lên, ha ha cho qua. Không khí dần sôi động trở lại. Nam sinh kia cũng không tự chuốc nhục nữa. Ăn được nửa bữa tôi ra ngoài đi vệ sinh. Vừa ra khỏi nhà vệ sinh, đã thấy An Thế Dư đang đứng dựa tường, thấy tôi. Cậu ấy cười nói, cứ tưởng cậu bỏ đi, bỏ rơi tôi rồi. Rõ ràng là giọng đùa. Tôi cũng đùa theo. Tôi đâu muốn quản đào hoa của chị đâu. An Thế Dư khựng lại. Cậu ấy đứng thẳng người, bất ngờ hỏi. Muốn xuống dưới đi dạo một chút không? Tôi ngạc nhiên, chỉ về phía phòng riêng, không sao chứ? Không sao. An Thế Dư tiến lại gần, trong mắt không giấu sự mê hoặc. Tôi thấy có vài chuyện. Vẫn nên nói trực tiếp thì tốt hơn. Nên hôm đó mới không nói hết qua điện thoại. Không biết bây giờ cậu còn muốn nghe không? Tôi thật sự không chờ được nữa muốn nói với cậu. Sân sau của nhà hàng Hồ Tâm nhìn ra một hồ nước nhân tạo. Trời đã tối. Đèn treo trên cây hai bên đường đều đã sáng. An Thế Dư dẫn tôi đi về phía hồ. Nói với tôi về lần trước, lúc đó trời vẫn chưa quá lạnh. Trên bãi cỏ còn có ban nhạc đang hát. Tôi thắc mắc, ngồi trong phòng cách xa vậy chị nghe được sao? An Thế Dư lắc đầu, tôi đi qua mới nghe được. Hôm đó tôi tưởng cậu sẽ đến, nhưng không thấy nên đi tìm quanh. Tôi cười, chị không tìm thấy. Tôi thì dứt khoát ngồi cùng bàn với chị tôi làm bóng đèn luôn. An Thế Dư ngại ngùng quay mặt đi. Tôi định đợi thêm chút nữa. Tôi không nhịn được cười to hơn. An Thế Dư dừng lại trước lan can ven hồ. Ánh mắt đầy lúng túng xen lẫn nuông chiều nhìn tôi cười. Cậu có biết hôm đó, chị tôi chuẩn bị tỏ tình với nam thần của chị ấy không? Mỗi lần đều bị cậu phá hỏng. Anh ta giờ bị ám ảnh tâm lý luôn rồi. Vẻ mặt An Thế Dư hiếm khi cứng đờ. Tôi tưởng họ đã ở bên nhau lâu rồi. Ngừng một lát, cậu ấy cũng bật cười bất lực. Tôi xin lỗi. Lúc tôi còn tưởng cậu ấy đang xin lỗi thay cho chị tôi. Thì An Thế Dư đột nhiên nghiêm túc. Thật sự xin lỗi, Diệp Song. Nhưng tôi chính là kiểu người như vậy. Dù biết sẽ ảnh hưởng đến anh ta, tôi vẫn không muốn bỏ lỡ bất kỳ cơ hội nào được đến gần cậu. Cậu ấy nói là không đợi được nữa. Nhưng thật ra trên con đường dẫn ra bờ hồ, cậu ấy luôn kiên nhẫn dẫn dắt từng bước. Giống như suốt một tháng qua. Tuy trông tôi là người chủ động, nhưng từng bước sau đó đều là cậu ấy tính toán cẩn thận. Cậu ấy luôn biết lúc nào nên tấn công, khiến người ta không thể kháng cự. Nhưng ngay lúc này, gió thu đêm se lạnh lướt qua mặt hồ rồi thổi tới. Giữa làn gió, cậu ấy chân thành và trực tiếp nói. Diệp Song, tôi thích cậu. Từ cái nhìn đầu tiên, chuyện An Thế Dư thầm thích tôi. Thật ra tôi đã đoán ra từ lâu. Tin nhắn xanh nửa năm trước. Hiểu lầm mà cứ đuổi theo chị tôi. Đầu mối về thiên thạch sao hỏa đã rõ ràng từ lâu. Vẫn nằm trong tay tôi. Nhưng khoảnh khắc An Thế Dư thật sự nói ra, tôi vẫn không kiềm chế được. Trái tim lại rung động sâu hơn nữa. An Thế Dư tiến thêm 2 bước. Giọng cậu ấy lộ rõ sự hồi hộp nhưng vẫn thành thật. Tôi muốn tặng cậu nhiều món quà hơn. Cậu có thể cho tôi cơ hội đó không? Bởi vì cậu từng nói chỉ nhận quà từ bạn gái. Tôi không lùi bước. Nhìn thẳng vào mắt cậu ấy, khẽ mỉm cười. Vậy chị còn muốn làm gì nữa? Cứ nói hết cho em nghe đi. Bởi vì cậu ấy đã nói. Cậu chỉ nói điều đó với bạn trai mình. Giữa nhịp tim giao thoa. Chúng tôi cũng vậy, xứng đôi vừa lứa. Chân mày An Thế Dư dần cong lên. Tựa như ánh đèn lấp lánh nhất đêm nay. Cậu ấy ghé sát tai tôi. Giọng trầm khàn nhẹ nhàng vang lên. Muốn ôm cậu, được không? Tặng quà là đặc quyền tôi dành cho bạn gái. Ôm là quyền lợi tôi dành cho bạn gái. Tôi chớp mắt. Khẽ đáp, bạn gái cậu. Có thể thực hiện quyền đó. Khoảnh khắc được An Thế Dư ôm vào lòng. Tôi cảm nhận được nhịp tim của cả hai đã cùng chung một tần số. Tựa như hai ngôi sao bị trọng lực của nhau hút lấy. Xoay quanh nhau. Tiến lại gần theo quỹ đạo xoắn ốc. Cuối cùng cùng chia sẻ chung một ánh sáng ấm áp. Tôi vừa định ôm chặt hơn. Thì bỗng nghe từ phía cổng sân sau có tiếng hét. Tôi có người yêu rồi. Tỏ tình thành công rồi nè. Tối nay mời, giọng nói đó còn chưa kịp ngông cuồng xong. Đã bị một nam sinh kéo đi ngay lập tức. Nhưng 2 câu đó đã đủ. Tôi cười. Lại là con ngốc chị tôi. Tôi không nhịn được bật cười. Chị biết không? Chị tôi theo đuổi Cố Hữu Ngôn suốt 2 năm mới dám tỏ tình. So với bọn họ thì tụi mình thật sự nhanh ghê luôn đó An Thế Dư. Vừa dứt lời, tôi đã đối diện với đôi mắt gần sát ngay trước mặt. Chóp mũi cậu ấy gần như chạm vào mũi tôi. Hơi thở quấn lấy nhau. Cậu ấy hỏi, muốn hôn bạn gái không? Ngày hôm sau khi tôi và An Thế Dư xác định quan hệ, cũng vừa đúng 1 tháng kể từ khi tôi và chị tôi ký kết giao dịch. Sáng sớm, tôi đã nhận được chuyển khoản 2 triệu từ chị tôi. Cùng với hàng loạt tin nhắn làm nhảm của chị ấy, sao em biết hay vậy? Chị tỏ tình thành công rồi. Chị tỏ tình thành công rồi đó,
Đúng đúng đúng. Đây là phần thưởng vì chị yêu đương thành công đó nha. Tôi phớt lờ luôn mấy tin nhắn của chị. Mở tin nhắn xanh bạn cùng phòng vừa gửi. Diệp Song mau xem cái bài đăng trên diễn đàn trường này nè. Tôi tò mò nhấn vào link bạn cùng phòng gửi. Vừa thấy tiêu đề đã cạn lời. Người theo đuổi của Hoa Khôi mò đến buổi tụ tập lớp tôi. Bên dưới là mô tả của chủ bài viết. Tối qua lớp tôi tụ tập. Tất cả đều là bạn cùng lớp. Hoặc bạn trai bạn gái của bạn học. Nhưng có một tên người theo đuổi không biết xấu hổ. Không phải bạn trai lại bám theo tới. Nghe nói trước đó ngày nào cũng đưa bữa sáng cho Hoa Khôi. Hoa Khôi không nhận. Nó còn dầm mưa cả buổi sáng. Tối qua còn tự tiện chắn rượu giúp Hoa Khôi. Thật sự rất biết liếm luôn. Tiếp theo là một tấm ảnh chụp lén. Góc chụp hơi mờ. Nhưng chỉ cần nhìn qua một bên mặt. Người quen đều nhận ra ngay. Người trong ảnh chính là tôi. Phản ứng đầu tiên là tôi chết lặng. Nam sinh tối qua muốn gì chứ? Tôi vừa thầm oán thán. Vừa lướt xuống. Rồi bị phần bình luận chọc cười. Toàn bộ comment đều đang mắng chủ thớt. Mày là ai trong lớp hôm qua vậy? Có bệnh à? An Thế Dư tự mình đưa người đến. Mày còn nói người ta tự bám theo là sao? Mày là cái sao nào bên ngành tài chính đúng không? Năm nhất bị từ chối còn cay cú tới giờ. Cạn lời, có mắt đều nhìn ra được. Dù không có mắt, mày còn bị điếc à? Không nghe thấy lời An Thế Dư nói tối qua à? Dân hóng chuyện bắt đầu hỏi dần dần. Cô Hoa Khôi hôm qua nói gì cơ? Rồi đột nhiên, tôi thấy được bình luận của chính Hoa Khôi. Tôi là An Thế Dư. Xin đừng bôi nhọ bạn trai tôi. Là tôi theo đuổi cậu ấy. Muốn liếm cũng là tôi liếm. Hiểu chưa? Việc bạn vi phạm quyền chân dung, quyền danh dự và kèm theo xúc phạm, vu khống. Tôi sẽ liên hệ với nhà trường. Nếu cần thiết sẽ nhờ luật sư xử lý. Việc bạn nên làm bây giờ là lập tức gỡ bài và xin lỗi. Dưới đó là hàng loạt lượt like và bình luận cộng 6. Khóe miệng tôi vừa mới nhếch lên. Thì bỗng thấy một dòng lẻ loi xen vào. Nhưng mà, Xu Hưng Tuyết biết chuyện này chưa? Lông mày tôi nhíu lại. Mới nhớ ra mình đã bỏ sót một chuyện quan trọng cỡ nào. Chưa kịp nghĩ kỹ. Chị tôi đã gọi tới với cuộc gọi đòi mạng. Diệp xong cái bài đăng đó là sao hả? Cho nên, người đưa bữa sáng cho An Thế Dư dưới mưa hôm đó là em. Đối mặt với giọng chị tôi gần như gào đến vỡ tiếng. Tôi vội xoa dịu, chị bình tĩnh đã. Không phải như chị nghĩ đâu. Vậy tức là em không đưa bữa sáng cho nó. Tôi nghẹn lời, có đưa. Thế tại sao em lại đưa? Tôi càng nghẹn hơn. Nhỏ giọng, không phải chị bảo em ngọt ngào một chút sao? Chị lúc nào nói là liếm thay vì ngọt hả? Ha ha em nghe nhầm mà. Tôi cố đùa để xoa dịu không khí. Thế chẳng phải tốt à? Chị thì trở thành bạn gái của nam thần. Em thì thành người theo đuổi của Hoa Khôi. Tương lai dạng người cho cả hai. Chị tôi bỗng hét toáng. Tại sao An Thế Dư lại nói em là bạn trai cậu ta? Một luồng gió lạnh, như từ đầu dây bên kia thổi vào gáy tôi. Tôi rùng mình một cái, không dám trả lời. Chỉ nghe thấy giọng bạn cùng phòng của chị ở đầu dây kia. Xu Hưng Tuyết cậu có em rể rồi đấy. Ha ha, cậu cầm miệng. Trước khi điện thoại bị cúp, tôi nghe thấy tiếng nghiến răng của chị tôi. An Thế Dư. Cái tên khốn đó. Tôi phải giết cậu ta. Hay hay, chị tôi lại phát điên rồi. Ngoại chuyện, lần đầu tiên An Thế Dư gặp Diệp Song là vào ngày trước đêm hội văn nghệ trường. Bị bạn cùng lớp kéo đi xem tổng duyệt chương trình. Vừa bị ép ngồi vào ghế khán giả hàng cuối. Trên sân khấu đột nhiên vang lên tiếng đàn cổ. Cậu ngẩng đầu, thấy rất kỳ lạ. Rõ ràng nam sinh múa chiếm giữa sân khấu. Vị trí bắt mắt nhất. Nhưng cậu lại ngẩng đầu. Và cái nhìn đầu tiên, cậu nhìn thấy là chính là Diệp Song ngồi ở góc khuất phía sau đang gảy đàn cổ. Mặc một chiếc sơ mi trắng. Cúi đầu, mi mắt cụp xuống. Chỉ lộ ra một bên mặt. Chỉ là một khoảnh khắc rất đỗi bình thường. Nhưng cậu lại bị cậu ấy thu hút. Khi nhóm nữ sinh xin tin nhắn xanh của Diệp Song, An Thế Dư đứng ở phía sau đám người. Bạn học bên cạnh trêu đùa hỏi. Tớ cũng cần một tin nhắn xanh. An Thế Dư, cậu không xin à? An Thế Dư lạnh lùng đáp, không đi. Lúc bạn học quay về, thấy cậu ấy vẫn còn đứng nguyên chỗ cũ. Sao cậu còn chưa về? An Thế Dư mím môi, cho tôi xin. Đối diện ánh mắt khó hiểu của bạn học. Cậu ấy lặp lại một lần nữa, số tin nhắn xanh của cậu ấy. Cậu gửi tôi đi. An Thế Dư từ trước đến nay luôn hành động rất nhanh. Ngày hôm sau khi gửi tin nhắn xanh mà không được hồi âm, cậu đã hiểu rằng cái tên không đủ. Vẫn phải dựa vào gương mặt mình. Vì thế, cậu theo bạn cùng phòng đi tập thể dục buổi sáng ở sân thể thao gần ký túc xá nữ. Lấy lý do mang nước cho họ. Thường xuyên đi ngang qua ký túc xá nữ phía nam. Trong nửa năm,
Không biết bao nhiêu nam sinh đã bắt chuyện với cậu ấy, nhưng Diệp Song chưa từng nhìn cậu một lần. Vì cậu ấy không bao giờ ăn sáng ở nhà ăn, lúc nào cũng ra khỏi phòng học đúng giây cuối cùng. Diệp Song thật sự rất khó theo đuổi. Cậu ấy ngoài giờ lên lớp, gần như không xuất hiện trong khuôn viên trường. An Thế Dư bắt đầu vây ngụy cứu Triệu. Khi biết Tô Thanh Tuyết là chị gái cậu ấy, liền nắm bắt từng cơ hội tiếp cận. Ban đầu muốn làm bạn với Tô Thanh Tuyết, nhưng thất bại. Không sao, dù chưa thể nói chuyện với Diệp Song, nhưng An Thế Dư đã đơn phương quen biết cậu ấy. Suốt nửa năm trời, cậu biết Diệp Song thường xuyên sáng tác. Tuổi còn nhỏ, nhưng đã có chút danh tiếng trong giới văn học. Thế là cậu đọc hết tác phẩm của cậu ấy. Càng đọc càng cảm thấy tâm hồn bị cuốn hút. Cậu biết Diệp Song thích thiên văn, có sở thích sưu tầm thiên thạch. Vì vậy, cậu đã dùng mọi cách tìm cho bằng được thiên thạch sao Hỏa. Ngày hôm sau khi có được thiên thạch, cậu giả vờ vô tình để lộ tin tức. Cuối cùng cũng nhận được tin nhắn từ Diệp Song. Cậu biết lý do cậu ấy đến, nhưng cậu không để tâm. Chỉ cần cậu ấy đến, cậu sẽ có cách giữ được ánh nhìn của cậu ấy, rồi giữ luôn cả người. Trên con đường tiếp cận Diệp Song, An Thế Dư đã dốc hết tâm sức, từng bước tính toán kỹ lưỡng. Có một lần, Diệp Song biết được cả quá trình đó. Cười nói, không ngờ cậu lại là nhất kiến trung tình với tôi đấy. An Thế Dư hôn nhẹ lên khóe môi cậu. Không chỉ là nhất kiến trung tình đâu. Với An Thế Dư, đây không chỉ là một lần say nắng. Như Tơn nhìn thấy quả táo rơi mà phát hiện ra trọng lực. Cậu nhìn thấy Diệp Song, thì phát hiện trái tim mình đang rơi về phía cậu ấy. Cậu xác tín như vậy. Diệp Song chính là định luật hấp dẫn của cậu. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.